Vào ngày 29 tháng 4 vừa qua, điều tra viên huyền bí Asian đã tìm đến một trong những khu nghĩa trang đáng sợ nhất ở Wisconsin, Hoa Kỳ. Đây là một trong những khu nghĩa trang khét tiếng với những sự kiện siêu nhiên huyền bí. Không phải tự nhiên mà nơi này được mệnh danh như vậy. Trước đó đã có nhiều báo cáo kỳ lạ từ rất nhiều người khi họ đặt chân vào nơi linh thiêng này. Bây giờ hãy gác lại những điều dị thường đó để ta tìm hiểu kỹ hơn về quá khứ đen tối của khu nghĩa trang này. Đây là Dark Fork, khu nghĩa trang nằm ở tiểu bang Wisconsin. Người ta nói khi bầu trời bắt đầu chạng vàng, nơi đây trở nên sinh động với những hoạt động huyền bí không thể giải thích. Nào là siêu linh của những người lính trong cuộc nội chiến đi hành quân xuyên qua những dãy mộ. Và những hiện tượng kỳ lạ thường xuyên được nhìn thấy, đó là các ngôi mộ bên trong khu nghĩa trang có thể tự phát sáng một cách bí ẩn. Và đôi khi người ta còn nhìn thấy trên những thân cây to lớn kia xuất hiện những bóng mờ như đang theo dõi họ từ trên cao. Những câu chuyện trên nghe thôi đã rợn hết cả người, nhưng với Asian đó là một trải nghiệm anh rất mong chờ. 10 giờ đêm, anh ta đã có mặt trong khuôn viên, và trong khi vừa đi, anh ta vừa đặt ra những câu hỏi như thế này. If there is a spirit over here, could you show yourself right now? Không có điều gì lạ xảy ra cho đến khi anh ta tiến sâu hơn vào trong. Lập tức Asian có được những cảm giác và trải nghiệm kỳ lạ đầu tiên này. I feel like this entire cemetery is watching me right now. Whoa. I just saw an orb. It just floated by the gate. What the f***? Oh my god. Ngay khi anh ta nói mình có cảm giác như bị theo dõi, lập tức một quả cầu màu trắng bay thoáng qua ngay trước mặt anh ta như thế. Đồng thời cánh cổng kia đã rung lên rất lạ như vậy. Sau khi chứng kiến những điều kỳ lạ xảy ra, anh ta đoán một thế lực nào đó không muốn cho anh vào sâu hơn. Và để chứng thực, anh ta đã tự mình kiểm chứng. That thing's really on there. Alright, I undid the gate. Now what? Khi mở được cánh cổng, Asian tự tin hỏi, bây giờ thì sao? Như một lời thách thức. Và sau đó thì... Just let me know. Whoa! Dude! No way! Oh! Oh! Sau câu nói của anh ta, cánh cổng kia, nó đã... Just let me know. Như bao người hoài nghi khác, Asian không tin điều đó có thể xảy ra, mặc dù chính mắt anh đã nhìn thấy. Vì tôn trọng nên anh đã thử mở cánh cổng ra một lần nữa để xem liệu nó có đóng lại nữa không. Và nếu điều đó xảy ra, anh sẽ rời đi. Đợi chờ một lúc, cánh cổng vẫn đứng yên. Lúc này anh ta mới tự tin bước vào trong. 12 giờ đêm, một mình trong khu nghĩa trang, Asian bắt đầu cảm thấy lạnh và có đặt ra một yêu cầu nhỏ như thế này trước một ngôi mộ cũ. Could you manifest yourself before me? I'm sure it'd be a sight to behold. Whoa, whoa. What the hell is that? Dude, there's something behind. Something behind his tombstone. I just caught something behind his tombstone. What the hell was that? Oh my god, I gotta get a good look at that. Ngay khi đặt ra yêu cầu, ở phía bên phải tấm bia xuất hiện một thứ gì đó mờ ảo đã được chụp lại bởi máy ảnh của Asian. Sau khi làm nét bức ảnh bằng công nghệ hiện đại, anh ta đoán rằng đó là siêu linh của một tù trưởng da đỏ có tên là High Snorker, người không may đã qua đời khi nhận lời thử thách bơi qua một con sông trong lúc ông ấy không được tỉnh táo vì đã quá say.
Để xem được trọn cuộc điều tra hấp dẫn này của ICN, bạn cần tìm đến kênh YouTube của anh ấy, Midwest Ghost Hunter. Một cánh quay an ninh đang được mọi người bàn tán sôi nổi vì bên trong nó ẩn chứa một sự kiện vô cùng kỳ lạ. Ngay cả người chia sẻ cánh quay cũng không thể xác định đó là gì. Anh ta cho biết vào đêm ngày 15 tháng 4 vừa qua, một camera an ninh bên trong phòng khách của gia đình đã ghi lại được một khoảnh khắc rất đáng lo ngại này. Người chia sẻ cảnh quay cho biết thêm, khi đó trong nhà hoàn toàn không còn ai khác vì cả hai vợ chồng anh đang làm ca đêm, nên sự có mặt của một dáng người đi lại trong phòng khách như vậy thật sự rất khó giải thích. Và nếu bạn cho rằng đó chỉ là ảo ảnh hoặc do camera bị lỗi, có thể bạn đã sai. Vì lúc bấy giờ như bạn cũng có thể thấy hình ảnh hai con vật nuôi trong nhà, chúng đang nhìn chằm chằm về hướng dáng người bí ẩn kia xuất hiện và tan biến. Người chia sẻ cảnh quay không dám khẳng định, nhưng anh đoán đó là một siêu linh, và siêu linh này rất thân thiện. Chính sự suy đoán này của chủ nhà đã tạo ra nhiều cuộc tranh luận, người tin, người không. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn đoán hình dáng mờ ảo được camera ghi lại này là do lỗi kỹ thuật, hay đó là một bằng chứng thật về siêu linh? Sau khi nghe thấy những tiếng động lạ phát ra từ căn gác mái, một người đàn ông có tên là Kelly đã trèo lên kiểm tra. Okay, I just heard a loud ass banging in the garage while I was pouring my coffee. What the fuck? Please do not be something weird. I cannot take this shit anymore. I'm gonna show you what I found. If I can make it up here. These are some rickety freaking steps. Oh. That is some kind of a box. And I'm too scared to go get it. Ngoài bụi bẩn và màng nhện bám đầy trên ấy, anh ta còn tìm thấy một chiếc hộp bí ẩn, không biết ai đã để ở đó. Sự tò mò đã thôi thúc Kelly đưa ra quyết định sẽ kiểm tra chiếc hộp đó. Is that a... There's some shit in there. Okay. Dust here now. Okay, there had to be a freaking doll in here. Oh. Quá bất ngờ trước những gì mình tìm thấy bên trong chiếc hộp, Kelly đã ném nó xuống ngay khi cầm lên. Oh. Một con búp bê còn khá mới, nhưng vẻ bề ngoài không mấy dễ thương của nó đã khiến anh ta mất bình tĩnh. Ngoài ra, bên trong cánh quay này của Kelly có thêm một tình tiết khó giải thích hơn. Đó là tiếng cười bí ẩn này khi anh ta cầm con búp bê lên. Liên tiếp những ngày sau đó, những hoạt động kỳ lạ dường như trở nên tồi tệ hơn. Như thể việc đụng chạm đến chiếc hộp trên gác đã động chạm đến một thứ gì đó đen tối vậy.
Alright, for any of y'all who don't believe that this is real, then I'm just making it up. I'm about to prove it to you. There's nothing up here. Rõ ràng trên gác mái có thứ gì đó, nhưng càng rõ ràng hơn khi anh ta leo lên kiểm tra, xung quanh không có gì cả. Vậy điều gì hay thứ gì đã tác động tạo ra những âm thanh này? If this is real, then I'm just making it up. I'm about to prove it to you. Không chắc, nhưng liệu những điều kỳ lạ xảy ra trên đó có liên quan đến con búp bê không mắt này không? Để xem được nhiều sự kiện không thể giải thích khác của Kelly, bạn có thể tìm đến trang TikTok của anh ta